밝아졌다, 밝았다라고 많이 써요. 21년이 밝았습니다. 아니면 20년이 다 끝났습니다라고 할 때는 저물다라는 단어를 써요. 20년이 저물었습니다. 그리고 21년이 밝았습니다. 이건 주어가 해예요, 해. 태양. 태양이 1년을 간다고 생각해서 20년 마지막에는 해가 저물었다라고 쓰고 20년이 저물었다. 21년이 시작되면 해가 뜨는 것처럼 밝았습니다. 밝아졌습니다. 이렇게 써요. 그래서 21년이 밝았습니다. 시작됐습니다. 그런 말을 이렇게 쓴다는 거죠. 새해 전날 민수는 회사에서 좋은 소식을 들었습니다. 자동차 수출이 늘어났다는 이야기였습니다. 백신이 나오면서 경제가 다시 살아나기 시작한 것입니다. 백신은 이때 코로나 백신을 말하는 거겠죠. 민수 회사도 주문이 늘었습니다. 이렇게 나빠졌던 경제가 다시 좋아지기 시작하는 걸 경기 회복이라고 합니다. 여기까지 뭐 많이 어렵지 않을 것 같은데 한번 누가 베트남어로 설명을 한번 해보시죠. À, em chào các anh chị. Có chị nào giải thích không ạ? Theo Ừ, em em, giải thích đi. dạ, theo em nghe được ấy, thì thầy đã nói rằng là cái câu đầu tiên ấy, 21 Niên y Pakasmita, nghĩa là bắt đầu một cái năm mới ấy. Ví dụ mình cũng có thể nói một cách khác, đó là kết thúc năm 20, cái từ Chomolita cái tuần trước học ấy, là kết thúc một cái năm 20, năm 2020. Ở đây là năm 2021 thì Pakasmita coi như là mặt trời mọc thì thường là có ánh sáng, đúng không ạ? Thì người ta miêu tả như thế, muốn nói là bắt đầu sang một năm 2021, thì những cái ngày đầu ấy, năm 2021 thì đã nghe được những cái tin tốt lành ấy từ công ty, và những cái xuất khẩu của ô tô chẳng hạn thì đã tăng lên, đã nói chuyện rất là nhiều về cái đấy. Và cũng cái không thông tin là ra những cái thông tin của vaccine ấy, cái đợt dịch dịch Corona 2019 2020 21 ấy, thì đến năm 2021 thì ra được cái vaccine, rồi kinh tế cũng bắt đầu quay lại, sống lại ấy, bắt đầu sống lại. Rồi sau đó thì những cái rất là nhiều công ty, cái lượng lượng đặt hàng ấy được tăng lên. Thế nên là những cái xấu đã từng xấu trước đấy ấy, thì cái kinh tế đã được dần bắt đầu trở nên tốt hơn và hồi phục lại. Em xin hết ạ. 네, 교수님, 저 설명 다 했습니다. 예, 예. 고마워요. 아, 경제는 항상 여기 뭐 이게 중간 제목이 떡볶이집 대박의 비밀인데 대박이란 말은 뭐 표준어는 아니지만 한국 사람들이 많이 쓰는 거죠. 네, 개발요? 예, 대박. 대박? 예, 예. 예, 떡볶이집 대박. 이건 어, 아주 크게 운이 좋다 뭐 그런 이야기잖아요. 음, 마진은 영어네요. 영어 이익이라는 단어죠. 순이익, 수익. 자, 경제는 항상 오르락 내리락 합니다. 음, 여기 오르락 내리락이라고 하는 표현이 있어요. Lên xuống lên. 예, 올라갔다 내려갔다 하는 거죠. 들어갔다 나왔다 하는 걸 뭐라고 해요? 집에 들어갔다 나왔다, 들어갔다 나왔다. 들락, 날락이라고 써요. 그 다음에 비가 가다, 오다, 가다. 이것도 오락가락. 뭐 좋아요. 오락가락이라고 써요. 그리고, 어떤
손으로 쥐다, 펴다, 쥐다, 펴다, 이런 단어도 있어요. 똑같아요. 만드는 건 쥐락, 펴락이에요. 쥐락, 여기 똑같이 락을 붙이는 거예요. 쥐락, 펴락. 내 마음대로 한다는 거죠. 그 사람은 시장에 물건을 자기가 쥐락펴락 한다. 자기 마음대로 다 한다. 비가 오다가 안 오다가 오다가 안 오다가 한다. 오락가락 한다. 뭐가 바쁜지 집에 자꾸 들어왔다 나갔다 한다. 들락날락 한다. 주식 값이 계속 올랐다가 내려갔다가 한다. 오르락 내리락 한다. 그러니까 의태어라고 하는 한국의 표현이 있잖아요. 어떤 모습을 나타내는 거. 아주 이렇게 많이 쓰는 표현들이에요. 여- 여기 한번 여러분들이 밑에다가 어디다 써보세요. 맞게 썼는지 내가 볼게요. 오락가락, 들락날락, 쥐락펴락. 아니, 여기 전투, 네, 여기 한번 써보세요. 지금 내가 말한 걸. 네, 네, 네. 여러분 알면 썼네요. 방금 네, 누가 썼어요? 예. 오락가락, 나락이 아니고 날락이에요. 날락. 날락 맞아요. 예. 네. 예, 오르락, 내리락. 예, 날락. 자, 그러면 지나갑시다. 예. 올리락이 아니고, 오르예요, 오르. 여기 있는 것처럼. 오르락, 오른다는 거죠. 네, 어른. 이게 앞뒤가 바뀌는 일은 없어요. 내리락, 오르락 한다는 표현은 없고, 네. 먼저 올라가요. 오르락, 오리가 아니고, 오르. 오르락 nha bà con. 어, 잠깐만요, 잠깐만요. 오락가락 여기 복사하는데. 네, 이거 맞아요, 선생님? 예. 오락가락, 오락가락, 날락. 날락. 예. 예. 잠깐만요. 정리할게요. 오락가락 là là gì mọi người biết không? Là Ồ, mưa ấy, khi mà miêu tả về mưa ấy thì người ta sẽ nói là ồ đắc khả đắc, mưa tạnh, rồi mưa lại mưa ngớt rồi lại mưa rơi ấy. Kiểu như vậy. ừ, Ừ. Ừ. rồi. Còn từ lắc nái lắc là cửa, khi mà đi đi ra đi vào một nơi nào đó. Còn ô đi đắc né đi đắc là lên xuống, Ừ. nói về 아니, giá. 제일 마지막은 안 돼서 À, 틀렸어요. 이런 말 xóa 없어요. cái dưới đi, xóa cái dưới đi. Olirak Nerirak là sai. 아니고, Người ta dùng 쥐락펴락. Orirak Nerirak khi nói về chứng khoán, thì nói về một cái mức chỉ số nào đó lên rồi xuống ấy, thì chúng ta dùng Orirak Nerirak. 쥐락펴락. Truy đắc Pia đắc là khi mà miêu tả cái bàn tay mình muốn mở ra thì là truy tả, pia tả. Còn truy tả là nắm vào, thì khi nói cái động từ này thì chúng ta nói là truy đắc Pia đắc. Truy truy rắc hả? truy pia, truy đắc Pia đắc. Truy có móc ở trên không? Không. 예, 예, 예. 맞아요. 쥐락. Truy rắc, pio rắc đúng không? 펴다, Dạ. 펴락. 눅놀. Dạ. 예, Truy rắc, 좋아요. pio rắc là 예. mở nắm đúng không? Mở tay ra nắm tay lại đúng không? Điều khiển hoặc là mở nắm. Ừ. Khi mà miêu tả nắm tay.
그런데 이 말을 앞뒤를 바꿔서는 안 쓴다는 거예요. 내리락, 오르락, 가락, 오락, 날락, 들락 이런 말은 없고 이 순서대로 말을 해요. 오르락, 내리락, 오락, 가락, 들락, 날락, 쥐락, 펴락. 아, 사람들이 구어, 입에서 그냥 말할 때 많이 쓰는 표현이에요. Vậy là đúng hết chưa mọi người? Đúng hết rồi, và thầy nói rằng là những cái từ này người ta trong văn nói ấy, thì người ta cũng dùng theo thứ tự này này, tức là cái nào dùng nhiều nhất thì đứng đầu ấy. Ờ, dạ. Ừ. 계속 하세요, 선생님. 예. 이거 두 개를 다 붙여서 써요. 오르락 뛰고 내리락 하는 게 아니고 붙여서 À, 들락, chị, 아, chị 다, cho dính vào, đừng cho dấu cách nào. 예, Diệu đang làm đúng không Diệu? Em Ai? hỗ trợ chị một chút đó chị. Ừ, em, Em đang đánh lên đây đúng không? em dạ đúng rồi. Ok, để chị biết chị không làm nữa. Rồi. Rồi, mình xong cái này đúng không? Ừ. 네, 선생님. 예. 여기 오르다는 스스로 올라가는 거예요. 내리다는 스스로 내려가는 거. 올리다는 영어로 make라는 뜻이 있죠. 뭐뭐 하게 하는 거. 다른 어, 사람을 올라가게 하는 거. 올리다. 예. 여기는 오르다예요. 스스로 올라가는 것다가 스스로 내려오는 거. 들다는 들어가다란 뜻이고, 날다는 나오다란 뜻에서 왔어요. Ừ. Thầy muốn nói rằng là oruta, phân biệt oruta và olita. Oruta là chủ động, là tự động nó xuống bình thường, còn hoặc là nerita nó tự động xuống. Còn olita là do người khác tác động vào, là câu bị động nó tác động vào để cho nó tăng lên hoặc là giảm xuống. Và tương tự như vậy thứ ronata cũng vậy. 네, 설명했습니다. 예. 그 다음에 밑으로 더 내려봅시다. 예, 여기는 이제 좀 쉬우니까 빨리 가도 될 것 같아요. 경기 순환이라고 합니다. 마치 계절이 돌아오는 것과 비슷합니다. 2월 민수는 월급 인상 소식을 들었습니다. 400만 원에서 440만 원으로 올랐습니다. 10% 인상이었죠. 하지만 세금과 보험료도 함께 늘면서 실제로 손해가 아니고 손해, 손 E nhá. 어이, 네네. 중로에 맞아요. 손에 쥐는 돈은 30만 원 정도만 늘었습니다. 이렇게 우리가 뭔가를 받다, 갖게 되다라고 할 때 손에 쥐다라는 표현도 많이 써요. 실제로 얼마를 손에 쥐었는데 이렇게 말을 하죠. 그래서 여기 보면 40만 원이 월급이 올랐는데 세금을 떼고 보험료도 떼고 실제로 내가 받는 돈은 30만 원 정도만 늘었습니다. 이런 의미가 되는 거죠. Chỗ này cần giải thích cho mọi người. Ừ. Chị nghĩ cái Sonechita có thể hiểu là thực nhận đúng không? Cái về À, tai đó. thực nhận là 실제, À, có nghĩa là còn về tay mình á, về tay mình ừ, thực thực về chất. tay mình. Ừ.
thì là Cái Son cụm từ chi tài, Sone chi tải cầm trên nghĩa gì tay. này? cầm trên tay à? Dạ. Còn silche là thực. Cũng giống như là trong khi nhận lương ấy thì ờ, Nhưng mà cái cụm từ Shinjelo Sone chi tải thì thực nhận mình cũng có thể dịch thoáng như vậy được, mình cũng hiểu thoáng như vậy được mà. Ừ. Có nghĩa là cái tiền thực tế nó về trên cầm, mình cầm được trên tay á, thì đó là cái tiền Shinsu thực nhận liêng ấy. mà. Shinsu Ờ, liêng ấy. Piste. cho nên có nghĩa là tiền cầm về trong tay, nhưng mà nếu mà dịch như vậy thì nó rất là cứng đó em. Mình chỉ cần nói là nó là tiền thực nhận là được rồi. Chị nghĩ như thế. Bằng cái từ Shinsu liêng ấy các bạn ở các chị. Ừ. 수연 액. 예. 실수. 실이란 말은 실제로란 뜻이에요. 네. 실제로. 수령이란 말은 받는다라는 뜻이에요. 액은 액수, 실제로 받는 금액, 이게 실수령액이에요. 네. 같은 뜻이에요, 이거. 네. 여- 여기 다 이해됐나요? 네네, 선생님. 예, 완동 맞았어요. 예. 수지는 계획을 세웠습니다. 수지는 부인이죠. 부인이 계획을 세웠어요. 늘어난 돈을 그냥 쓰지 않고 매달 30만 원씩 적금으로 넣기로 했습니다. 자, 잠깐만요. 실수 여기 렁액 맞아요, 이나? 예, 예, 네네. 맞아요. 네네. 다시 이야기해 볼까요? 실은 실제로란 뜻이고, 수령은 돈을 뭔가를 받는다라는 한자예요. 수령. 액은 금액, 액수. Ồ, Các chị hiểu cái từ này chưa ạ? Khi mà nhận lương cũng có nhận lương ấy, lương thường nhận ấy, cũng có từ xin xu liêng ấy đó. Ừ. Là cái khoản tiền mà được thực nhận, được trừ tất cả các loại phí như bảo hiểm, thuế má hết rồi ấy. Thì còn cái tiền này. Ừ. Ừ. 네. 됐나요? 매달, 뭐, 지난번에도 이야기했듯이 매월 이렇게 쓰기도 하고, 매월. 매자는 한자니까 달은 고유어예요. 그러니까 앞에 매는 한자하고 뒤에 달은 한국 고유어. 이렇게 결합도 하고 한자어 한자어로 결합도 하죠. 그럴 때는 매월 이렇게 쓰겠죠. 매월. 매년, 매월, 매시 뭐 이렇게. 여기는 매달 이렇게 쓰기도 하고 매를 안 쓰면 그냥 달마다, 월마다 이렇게도 써요. 마다. 그럼 저는 아는 대로 사 440만, 그렇게 올라가는데, 실수 렁액 385만만 받았다고요? 예. 쌤? 왜냐하면 세금도 내야 되고 보험료도 내고 음, 다 올랐어요. 다른 것들이. 네네. 음. 그래서 매달 30만 원씩 적금으로 넣기로 했어요. 적금하고 저금은 달라요. 적금. 저금, 저금, 예금 같은 말인데, 은행에 아무 때나 내가 돈이 있으면 뭐 100원도 예금하고 1,000원, 10,000원 아무렇게나 하고 싶은 만큼 예금하는 걸 저금이라고 해요. 그런데 적금은 뭐냐면 쌓는다는 거예요. 똑같이 약속을 해요. 내가 한 달에 10만 원씩 낼 거야. 그리고 1년 동안 할 거야. 이걸 다 약속을 해요. 그러면 은행은 이 사람이 돈을 1년 동안 찾아가지 않는구나. 그러면 이 돈 가지고 내가 기업들한테 돈을 빌려주고 이자를 많이 받아야지 이렇게 돈을
활용할 수 있어요. 은행은. 그래서 이렇게 적금을 들면 이자를 많이 줘요. 왜 발음 비슷해요, 선생님? 그건 어떻게? 뭐하고? 발음 비슷하지 않고 발음하고 뭐 완전 달랐잖아요. 예금하고 적금. 예. Thầy muốn giải thích là khi mà dê cơm ấy thì mình có thể tự mình gửi vào ngân hàng dù 100 won hoặc là 200 won hoặc là 5.000 won mình tự động mình tự theo ý mình ấy gửi vào. Còn chọc cơm ấy thì là mình phải viết hợp đồng với ngân hàng, hứa là tôi sẽ gửi đều đặn hàng tháng, mỗi tháng 100.000 hoặc 200.000 và trong vòng khoảng thời gian nhất định là 1 năm hoặc 2 năm, để ngân hàng biết rằng cái ý chí của mình là như vậy. Ngân hàng sẽ vận hành cái số tiền đó cho bằng kiểu là cho người khác vay hoặc là sử dụng vào một cái mục đích khác ấy trong cái thời gian đấy ấy. Mọi người không được rút tiền, nếu mà rút tiền ra sẽ bị ờ, không được nhận cái lãi suất theo cái trong hợp đồng ấy, sẽ rất là thấp. Và nếu mà theo chọc cơm ấy thì sẽ cái lãi suất sẽ được cao hơn bình thường so với lại dê cơm. Em Ừ. giải thích như vậy. Cho cơm là tiền tiết kiệm có định kỳ, còn dễ cơm là tiền tiết kiệm không định kỳ, đúng không? Ừ. 어, 선생님, 예금은 우리 목돈 가져가서 2년 동안 넣었다. 적금은 매달 한 번씩, 만약에 제가, 매달 10만 원 하기로 했어요. 12개월. 그래서 적금 넣고. 근데 제가는 1,000만 원 있어요. 근데 내년에 쓰고 싶어서, 그래서 예금 넣으면 되는 거죠. 다시. 적금은 정확했어요. 네. 적금은 그, 네. 은행하고 약속하는 거예요. 네, 매달 조금 30만 얼마씩 원 매달 하기로 넣는다. 그렇게 하고 그러면 이자를 은행에서 얼마 주겠다라고 약속을 미리 다 해요. 그쵸? 그래서 1년 하는 것보다 2년, 3년, 4년 하면 이자가 더 많아져요. 아, 그동안 네. 은행은 그 돈 가지고 자기가 뭐 다른 데 빌려주고 뭐 여러 가지 할 수 있기 때문에. 그런데 네. 그리, 예금이나 저금이라고도 써요. 저금. 이건 언제든지 돈을 넣을 수 있고 언제든지 돈을 찾을 수 있어요. 그러니까 이자가 근데, 맞아요. 이자가 적어요. 근데 제가 알고 싶은 거는 제가 목돈 2천만 원, 3천만 원 있어요. 근데 3년 후에 쓰고 싶어요. 그래서 은행 가서 예금 넣는데요. 음, 그거 예금 맞죠? 그건 예금이에요. 한 번 넣고, 한 예, 번만 넣고, 그거 예. 예금. 음. Là gì vậy? 그러니까 은행은 돈 장사하는 곳이에요. 돈 장사. 은행은. 은행은 자기가 쓸 수 있는 돈이 많아야 장사를 마음대로 할 수 있어요. 그런데 은행에 지금 100억이 있는데 사람들이 와서 다 찾아가 버리면 은행은 장사할 수가 없어요. 그래서 우리들이 은행한테 돈을 맡기면서 1년 동안, 2년 동안 당신 마음대로 써. 내가 그동안 안 찾아갈 거야. 이렇게 하면 은행은 고맙습니다 하고 이자를 많이 줄게요. 이렇게 한다는 거예요. 그래서 목돈, 이렇게 돈을 좀 많이 만들고 싶으면 적금을 해야 돼요. 적금. 네네, 맞아요. 예금이랑 저금이랑 똑같아요. Theo như em hiểu ấy, em cũng hỏi chat GPT nữa thì ý là giấy cơm thì là mình có một cục tiền mình gửi vào và cái lãi suất nó sẽ được tính ngay từ đầu cái cục tiền đó. Còn giọt cơm thì nó là cái việc mình nộp một chút theo định kỳ thì nó sẽ tính lãi suất vào cái từng kỳ đấy. Em xin hết.
Vậy cơm là tiền mình gửi theo một cục, mình gửi ví dụ năm nay mình gửi sang năm mình lấy, khi mà mình có một cái khối tiền lớn thì mình sẽ làm vậy cơm. Còn chột Ừ. cơm á, là mình tích lũy theo hàng tháng, ví dụ một năm sau mình cần số tiền là 12 triệu, thì bây giờ mỗi tháng là mình phải để 1 triệu, thì mình sẽ để chột cơm, mình để mỗi tháng mình gửi định kỳ, mà mình gửi đúng hết 12 tháng mình lấy ra thì mình mới được cái tính lãi đó. Còn nếu mà mình hứa với ngân hàng là mình để mỗi tháng 1 triệu rồi, nhưng mà mình mới có để có 5 tháng thôi, thì cái lãi suất mà nó quy định để mình rút á là không được, coi như là nó tính như là lãi suất bình thường rất là ít, mình phải Đúng giữ rồi, đúng lời hứa thì mình Đúng mới rồi, có thể nhận được cái số lãi mà nó quy định. Vậy đúng cơm rồi. cũng vậy nếu mà mình quy định một năm mà mình gửi mà mình Ừ, ngắt ngang lừng chừng, mình muốn lấy chừng nào mình lấy lời đúng được ừ, cái số tiền đó, nhưng mà sẽ không được cái số lãi suất mà nó hứa với mình. Nó phải đúng thời ừ. gian và đúng quy định thì mình mới Ơ, nhận được. nhưng mà về cơm mình có đi rút được giữa chừng thế không? Được ạ. Vậy Ừ. nói chung hai cái này là cái nào mình cũng rút giữa chừng được, nhưng mà mình sẽ bị coi như là cũng như là hủy hợp đồng, thì cái lời hứa của mình đã hủy thì người ta cũng sẽ không giữ lời hứa với mình. Ví dụ Ừ. như người ta nói cho mình 5 chấm mà mình lấy giữa đường, thì người ta chỉ tính theo cái lãi suất giống như gửi bình thường hàng ngày á, một không phải hai mấy gì đó. Nó là như thế. Ừ. Thế thì cái lãi suất của hai bên này đấy nó có chênh nhau không? Hay nó giống nhau theo kỳ mình rút ra? Ê, Theo cái cái thời điểm hai cái mình này rút. nó sẽ có sự khác tại nhau sao nha. không được? Nó khác nhau nha, và tùy theo cái trường hợp và tùy theo đợt. Có những cái trường hợp ví dụ như vậy cơm này nó có những cái event thử ấy mà mình Ừ. gửi á, thì nó sẽ cho mình làm 9 tháng, giống như nó có những cái nó kêu 9 tháng hay là 15 tháng, thì nó sẽ Ừ. có cái lãi suất như thế đó. Rồi chọt cơm cũng vậy, chọt cơm thì nó sẽ có những cái event thử riêng dành cho chọt cơm, ví dụ như là em phải để 12, nó yêu cầu là 12 tháng hay 24 tháng hay 36 tháng, thì nó sẽ có những cái chính sách đó. Và những cái bạn nào mà dưới 36 tuổi mà mình để chọt cơm hàng tháng á, thì mình sẽ có được cái ưu đãi. Hay là những bạn nào mà ví dụ như xin hàng anh em đi, có chương trình ưu đãi là dành cho nhận tiền lương từ ngân hàng xin hàng anh em mà dưới 36 tuổi, thì nó lại có những cái chế độ ưu đãi riêng á, mỗi cái là nó sẽ có event thử riêng để mình đi Nói theo chung dõi là ấy. cũng tùy thuộc vào event thử nữa đúng không? Đúng rồi, và tùy thuộc vào ngân hàng. Chứ không phải là ngân hàng nào giá cũng như nhau nha. Ok, ok. Cảm ơn các chị yêu. 선생님 감사합니다. 이해됐어요. 예. 아까 말했듯이 은행은 돈 장사하는 곳이에요. 돈 장사. 그래서 우리가 예금할 때는 이자를 조금만 줘요. 아주 조금. 그런데 우리가 은행에서 돈을 빌리려고 할 때는 이자를 많이 줘야 돼요. 그래서 그 차이를 은행이 자기들 수익으로 하는 거예요. 그러니까 내가 1억을 만약에 은행에다 맡기면 뭐 1% 예를 들면 이자를 준다고 하면 내가 은행에서 1억을 빌리고 싶으면 2% 이자를 낸다거나 이렇게 더 많이 해야만 돼요. 그래서 은행은 돈 장사하는 곳이에요. 예, 그 다음에 지나가 봅시다. 네, 아, 저 예, 궁금한 거 아까 예금 그리고 저금 그리고 적금 예, 왜 예금만 쓰지 않나요? 그냥 저금 말하면 헷갈려요. 예, 발음 맞아요. 들으니까 저 구분 못하니까 아까 선생님 적금 저는 오해했어요. 예, 예금, 저금, 맞아요. 예, 네, 그러니까 예금만 안 써요? 저금 또 나와. 예. 다 이게 한자어예요. 금은 전부 다 돈이에요, 돈. 네, 얘는 미리 거기다 쌓아둔다, 뭐 그런 의미예요. 저도 비슷한 말이고, 적도 하나, 둘, 셋 이렇게 올려놓는다는 뜻이고. 선생님. 그래서 매달 30만 원씩 2년 동안 넣으면 원금만 해도 720만 원입니다. 자, 원금이란 뜻은 원래의 돈이에요. 원래의 돈. 한 달에 30만 원씩 넣으면 1년이면 360만 원이죠. 2년이면 720만 원이에요. 이게 원금이라는 말이고,
여기에 뭐가 붙어야 돼요? 은행에 돈을 맡겼으니까 이자가 붙겠죠. 예. 그래서 그 밑에 이제 내려보세요. 이자 이하가 나오겠죠. 밑으로. Kéo xuống đi chị ơi. Ừ, ừ. Nhưng mà ai biết quận cơm mình dịch ra là gì? Won cơm 예. là cái số tiền gốc ấy chị. Tiền gốc á chị. Ok. Won won là gốc 원래 nguyên. Ừ. Won 원래 là 금액. nguyên. Ừ. Ok. 예. 예. 여기에 은행이 이자를 더해 줍니다. 이거 뭐였는지 모르겠네요. 연이었죠? 2년 뒤에는 750만 원이 조금 넘게 됩니다. 원래 원금은 720만 원인데 이자가 30만 원 정도 조금 더 늘어났다는 거지요. Đấy. Đây nè, sắp xếp mạnh. Các chị hiểu chỗ này chưa ạ? Hiểu rồi, em tiền gốc là 7 triệu 2, thêm tiền lời các kiểu 2 năm là 7 triệu rưỡi. À, Thêm 300 nữa là 7,5 triệu, thành 7,5 triệu. Đấy. Chị xóa cái dần rất chiều này đi ạ. ừ? Xóa gì À vậy? cái bài này nó là bài đọc á, nên là cái nào không có mình bỏ qua đi. Nó vì đọc cái lời văn nó sẽ. Là sao không hiểu? À ý nói là bạn nói cái cụm này nó không có á, bỏ cái cụm này đi nè chị. À, 자, 이자는 돈을 빌려주거나 맡겼을 때 받는 보상입니다. 돈을 빌려주는 건 은행이 우리한테 돈을 빌려줄 때 이자를 받는 거고, 우리가 은행에 돈을 맡겼을 때 우리도 이자를 받는 거예요. 대신 아까 말했듯이 은행이 우리한테 돈을 빌려줄 때 이자가 훨씬 높다. 우리가 은행에 돈을 맡겼을 때는 이자가 작다. 어쨌든 그럴 때 받는 원금 말고 다른 돈을 그렇게 보상해 준다는 거지요. 쉽게 말해서 돈을 쓰지 않고 기다려준 대가입니다. 아까 말했어요. 돈을 바로 찾아가면 은행은 그걸 가지고 돈 장사할 수 없어요. 그러니까 은행한테 1년 동안 안 찾아갈게요. 2년 동안 안 찾아갈게요. 이렇게 해주면 은행이 고맙습니다. 찾아가지 않고 내가 돈 장사할 수 있게 해줘서 고마워요 하고 주는 돈이 이자라는 뜻이에요. Các chị hiểu chỗ này chưa ạ? Được rồi ạ. Đã hiểu rồi thì chúng ta đi tiếp nhé. 네, 다 이해했으니까. 예. 네. 그런데 한국은 이제 자본주의 국가죠. 많은 사람들이 불만을 가지고 있는 게 뭐냐면, 금리라고 하는 거 앞에서도 나왔죠. 금리라는 이자하고 똑같은 말이에요. 이때 금은 돈이에요. 아, 돈에 붙는 에, 이자, 이걸 금리라고 하는데 한국은행이 정하는데 여기에 따라서 은행은 우리가 돈을 빌릴 때 이자를 빨리빨리 올려요. 그런데 우리가 예금을 하면 그 예금에 대한 이자는 빨리빨리 안 올려줘. 은행원들은 한국 사람들 인상에서 좋은 직업이 아니에요. 대신 월급은 많이 받아요. 장사하는 예, 애라서. 장사하죠. 뭐, 주유소도 마찬가지고 다 그래요. 값이 내려가야 되는 데는 천천히 내려가고, 값이 오를 때는 빨리 올라가요. 금거래도 똑같아요. 모든 게 다 그래요. 그래서, 예, 별로. 손해받지 않도록 하니까. 자, 그 다음에 봅시다. 3월에 준호가 대학에 합격했습니다. 예,
이 베트남하고 다른 거죠. 베트남은 여름에 대학을 가지만 한국은 봄에 가요. 민수와 수지는 기뻤지만 걱정도 됐습니다. 대학 등록금이 1년에 700만 원이었거든요. 어, 이건 아마 국립대학교인가 봐요. 지금은 사립대학교는 아마 훨씬 더 많지요. 1년, 한 학기에 뭐 500만 원, 600만 원 이렇게도 되는 것 같아요. 민수는 학자금 대출을 받기로 했습니다. 학자금은 학비, 우리가 등록금이라는 말하고 같은 말이죠. 네, 대출을 받기로 했다, 빌리기로 했다라는 뜻이에요. 은행에서 빌리기로 했다. 그런데 어, 학자금 대출은 은행에서 빌릴 수 있는 돈 중에서 금이자가 제일 낮아요. 학생들이 돈이 없기 때문에 공부해야 되니까 이 사람들한테 비싼 이자로 정부에서 받으면 안 돼. 이렇게 한 거예요. 그래서 학자금 대출이 이자가 싸요. 정부가 보증하는 대출이었고 금리가 낮았습니다. 이거 제약이 아니고 아이예요. 아이. 학, 제약이 아니고 제는 아이, 예, 좋아요. 학교 할 때 약이 아니고 학교 할 때 재학, chị ơi, không ấy à? 육로이. 예, 좋아요. 재학이라는 말은 학교에 있다라는 뜻이에요. 학교에 다닌다라는 뜻이에요. 자, 내가 1학년 입학했어요. 졸업하려면 4년이 필요하잖아요. 그러면 4년 동안 돈을 갚을 이유가 없어요. 갚지 않아요. 그리고 졸업한 다음에 돈을 갚기 시작하는 그런 제도도 있고, 어떤 경우는 재학 중에는 이자만 조금씩 내고 졸업한 다음에 돈을 내고 이렇게 하는 방법도 있고. 그래서 여기는 재학 중에는 상환은 돌려준다라는 뜻이야. 돈을 갚는다라는 뜻이에요. 부담이 적고 졸업하고 취직한 뒤에 갚으면 됐지요. 그래서 요즘도 그러겠지만 제가 학교 다닐 때도 다 이렇게 은행에서 돈을 빌리거나 아니면 장학금을 받거나 이렇게 해서 졸업하는 경우가 많았고 졸업한 다음에 몇 년 동안 이 학자금 대출 돈 갚느라고 바빠요. 취업하면 이 돈 갚는 게 아주 힘들었어요. 자, 여기 다 이해가 됐을까요? Chỗ này có anh chị nào cần phải giải thích không ạ? Thì 네, em 예. 상환, 상환은 네, 갚는다라는 거예요. 어, 상환 동사 상환하다 맞아요, 선생님? 상환하다. 예. 갚, trả lại. 갚다. 저 뒤에 갚으면 됐죠 할 때 갚다예요. ở chỗ này ấy, thì em cũng muốn giải thích thêm ở Việt cũng giống như ở Việt Nam ấy. Có những cái khoản vay cho sinh viên ấy. Ừ. Sinh viên đóng tiền học phí thì chúng ta sẽ được vay một cái khoản cố định ở một khoản nhất định rồi sau đó thì mình có nhận chỉ phải trả cái lãi suất rất là thấp, như ở Hàn Quốc này sẽ một năm sẽ là 2%, tương ví dụ vay 7 triệu thì sẽ là một năm sẽ là 140.000 ấy. Thì ở trong này có một số từ mới như là chúng ta cần lưu ý là hắc trà cừm bằng với lại hắc bi là học phí, và cái từ gì nữa, cặp vừa nãy sang hoàn hà tà thì bằng với lại cặp tà là trả ấy. Đó. Ừ.
Ngoài ra thì xong rồi. Ngoài ra còn từ gì nữa? Vân cưng thì là tiền gốc rồi. Ừ. Ừ. Còn chị nào không biết từ mới nào ở trong này không ạ? Hoặc là chưa hiểu trong này không ạ? Ở Ừ. lúc em đi học là đi vay trước, chừng nào đi làm mới trả. Nên là tới đi làm là đâu có lương đâu, trả nợ không à. À vâng, đấy đấy là cái nguyên rất là nhiều người Hàn Quốc đang áp dụng cái phương thức này ấy. Ừ. Trong khi Ừ. học chế hắc là trong khi học ấy, trong học ví dụ đại học 4 năm đó thì không phải trả, chỉ phải trả tiền lãi thôi. Nhưng mà khi mà chô lốp khi mà tốt nghiệp rồi thì chúng ta đi xin việc, sau đó thì bắt đầu đi trả cái số tiền gốc ấy, nên là rất là khó khăn vì học phí rất là cao đúng không ạ? Bây giờ trung bình khoảng 5 triệu đến 7 triệu một một kỳ. Ừ. Vâng. 네, 됐어요? 네, 예. 됐습니다. 결국 700만 원을 빌렸습니다. 돈을 원금이라고 합니다. 원금은 앞에서도 나왔네요. 원금은 빌린 돈 그 자체로 반드시 갚아야 할 돈입니다. 여기에 이자가 붙습니다. 예, 여기까지는 앞에 있던 이야기가 다시 나왔으니까. 학자금 대출 금리는 연, 연의가 없고 연만 있어야 되겠어요. 예. 그 학자금 대출에서 학은 공부하다라는 뜻이죠. 자금은 돈이에요. 금도 돈이고 자금이라고 할 때 자금도 역시 돈이에요. 공부할 때 들어가는 돈, 이게 학자금이에요. 이걸 학비라고도 써요. 학비, 비용. 공부할 때 들어가는 비용, 이걸 학비. Đó, thầy giải thích lại đó. Và thế chun thì cũng bằng với lại pilita. 네. 아, 대출을 하니까 여러분들이 조금 어려운 단어인데, 예금이란 단어 우리 앞에서 나왔어요. 예금은 우리들이 은행에 돈을 맡기는 거예요. 은행에서 돈을 빌리는 걸 대출이라고 해요. 대출. 여기 학자금 대출. 그래서 은행은 돈 장사한다고 했죠. 그래서 그걸 어떻게 표현하냐면 예금할 때 예자, 대출할 때 대자. 그래서 예대라고 표현하고 뒤에다가 마진이라는 영어를 써요. 예대마진이라는 말이 있어요. 은행이 돈 장사를 어떻게 하냐면 예금할 때 돈은 조금 주고 대출할 때 많이 받아서 마진, 이익을 많이 남긴다라는 뜻이에요. 그래서 은행은 예대마진으로 먹고 산다, 이런 말을 해요. 예대 이해했나요? 예금과 대출의 앞단어예요. 예금, 대출. 예금은 우리들이 은행에 돈을 맡기는 걸 예금이라고 하고 우리가 은행에서 돈을 빌리는 걸 대출이라고 한단 말이에요. 그래서 앞단어 예대 합치고 거기다 영어 마진, 이익, 예예 좋아요. 예대 마진을 은행이 언제나 하는 돈 장사하는 방법이에요. 이 두 차이가 크면 클수록 은행은 돈을 많이 벌겠죠. 네. 예예, 먹고 살아요. 먹고 산다. 그래서 Đó. Ừ, em muốn nhắc lại thầy nói từ dê dê te mà chi nữa là cái dê là dê cơm là số tiền gửi, còn te là thẻ chun là số tiền mà ngân hàng cho vay ấy. Cái sự chênh lệch của này nó là cái lãi suất của ngân hàng. Ngân hàng là một nơi mà nơi kiếm tiền, là cũng là một nơi kiếm tiền kinh doanh thôi à, nên là cái cái chênh lệch này càng cao thì ngân hàng sẽ kiếm lời càng nhiều. Định hỏi thầy xem sao không dùng từ dế ten luôn mà phải đổi sang tiếng Anh này là margin. Mà chin là margin cũng là cái tiền lời ấy. Tiền lời ở đây chúng ta có ba từ này, gì 이자, 금리, margin. Đấy là cái từ mượn mỗi chuyên dụng ấy, khi mà mình có thể nói nhiều kiểu khác nhau thôi.
Thì mình hiểu ba từ Nhưng mà đấy để chị là tiền lãi, ừ. tiền lời. Vừa rồi em nghe thấy thầy bảo cái từ margin là từ mượn tiếng Anh có phải không ạ? Đúng rồi, margin đấy, margin đấy chị. Ừ. À, cái ý nghĩa của nó là lợi nhuận ròng á, có nghĩa là vậy vì sao mà nó ghi là dễ tê mà chin, có nghĩa là khi mà lấy tiền là tiền cho lấy tiền cho người ta gửi mình xong mình đi cho người ta vay thì cái khoản trên lệch đó nó gọi là margin đấy, cái khoản trên lệch đó, khoản trên lệch ấy, khoản lời lại thật sự có mà ngân hàng có lời ấy, nên là Ừ. nó không Tiền phải dùng dư y lại. chang được ấy. Cái tiền dư lại ấy, nó Ví nó dụ nó như nó, nó ví là dụ lợi như nhuận ròng ấy. ví dụ như em kinh doanh thì em cũng hay dùng từ margin này thì để xem là mình buôn bán xong mình dư ra được bao nhiêu. Nên là nó sẽ dùng theo cái dạng như thế, có nghĩa là giống như là đầu vô của nó là nó lấy tiền về cum nè, xong rồi nó đi cho vay thì nó trả tiền cho cái tiền về cum cho người ta đúng không, nó trả y chang cho người Ừ. ta, xong rồi nó đi cho vay thì nó sẽ lấy cum ly đúng không, thì lấy Ừ. lấy Ừ. hai cái đó nó trừ nhau thì còn lại cái số tiền còn lại của bạn ở đó thì nó Đoán. sẽ mới dùng cái đó. Ừ. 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 Ok. Cho chị hỏi lại cái y chang với cum ly cái cách xài khác nhau hả? Hồi nãy Diệu nói. thường á là thường á giống như là đi học đi vay ngân hàng á chả ai nói là y chang hết mà người ta sẽ dùng từ cum ly á, tiền lãi á, trả lãi bao nhiêu ấy. Tiền lãi phải trả cho người ta, mình thường ờ, người ta ờ, sẽ dùng cum ly, sẽ còn cái dùng tiền đúng lãi mà rồi. người ta cho mình đó Ừ, là y thì chang. mình sẽ dùng y chang thường em thấy là thân gì á, chứ chả ai nói là đi vay ngân hàng là trả y chang bao nhiêu á, là À, sẽ trả lãi bao nhiêu ấy. à, vay Giống như ngân là bên mình hàng. là lời với tiền lãi á chị, bên mình À, này à, thì em thường cho nói hiểu. là ôi mình làm cái này là lời bao nhiêu ấy. 네, 됐나요? 네, 이해했습니다. 예. 학자금 대출 금리는 연의가 아니고 의가 없어요. 연 Chị xóa từ 2%, dưới đi, trước số 2. 예, 연 2%니까 1년에 14만 원의 애가 아니고 의 이자를 내야 했습니다. Ủa nó cũng, 예. đây nó cũng y chang. Nè, tại chị thấy công câu này nó là hai từ không? Cum ly thì vì sao nó phải y chang? Tại vì công câu thì nó sẽ tránh cái trùng lặp từ á, nghĩa nó như nhau mà. 자, 아까 말했어요. 금리는 한국은행이 정하는 거예요. 이런 돈은 얼마로 한다. 이자를 얼마로 한다. 얼마로, 뭐, 집을 살 때 빌리는 돈은 얼마. 뭐, 이렇게 정하면 각 은행들이 또 알아서 판단해서 정해요. 그러면 여기처럼 700만 원을 빌리면 14만 원, 뭐, 1000만 원을 빌리면 200만 원, 20만 원, 뭐, 이렇게 달라지겠죠. 그래서 그걸 각각 지금 이자라고 다 표현하고 있어요. 금리는 정해놓은 거고 거기에 따라서 달라지는 돈이 이자인 셈이에요. Vậy thì có phải là cầm ly là do ngân hàng nhà nước của Hàn Quốc, ngân hàng Hàn Quốc quy định, xong Chị rồi là ý cái ra thì sẽ cái đi vào từng ngân hàng không, quy định. cái cùm ni thường là lãi suất, ví dụ 2%, 3%, 4% á, là nó có Ừ. cái phần trăm, còn y chang là nó ra số tiền. Nghe hợp lý. Cái kia là lãi suất, còn cái kia là số Nhưng tiền mà lãi. nhưng mà ý cha thì cũng có phần trăm mà. Nhưng mà nó là cái tiền lãi thôi, còn cái cùm ni á, ví dụ mình đi gửi ngân hàng một tháng, ví dụ ở ngân hàng Việt Nam là lãi suất là ví dụ một tháng là 6% hay một năm là 8%, nó là nhân cái phần trăm đó nó sẽ ra cái y chang cho Ra mình. số tiền là Ừm, ý cha. ừm. Ừ. Chị hiểu rồi. Cảm ơn Vi. Rõ Còn ràng. 금리 ở đây. Cum ly giống như là tiền 금리 lãi nhưng mà ấy. nói về lãi suất thôi, 2%, 3%. Còn cái y chang là nó ra số tiền. Vâng, em cũng muốn nói là 금리 là do ngân hàng trung ương hoặc là ngân hàng nhà nước ở Việt Nam nói ấy, là người ta định ra sẵn là mấy phần trăm đó, 2% hoặc 3%, 4%, tức là cái này sẽ được định theo hàng năm. Định sẵn quy định, ok. Vâng. 네, 넘어 주시겠어요, 선생님? 아, 여기 됐으면 5월에 수지는 또 장을 보다가 놀랐습니다. 밑으로
내려주세요. 이건 뭐야? 아, 이거는 그냥 예, 아까 예, 선생님이 예, 예, 정리하는 거 맞아요. 아니에요. 내리면 돼요. 더 밑으로. 아, 아, 왜냐, 친구들이 삼겹살이, 이자하고 금리 계속 헷갈리 하고 있어서 그래서 예. 한번 정리하는 거. 아, 그러니까 은행이 크게 한국은행이 정해놓은 걸 금리라고 하고 이제 내가 그러면 금리는 퍼센트를 정하는 거예요. 몇 퍼센트. 그러면 은행에서는 실제할 때 100만 원일 때는 얼마, 1000만 원일 때는 얼마, 뭐 다 달라지겠죠. 그게, 돈으로 바꿔서 이자 예, 되는 것도. 돈으로, 실제 네. 돈으로 바꾸는 걸 그게 이자인 거죠. 그래서 여기 제목을 보면 한국은행의 선택 기준금리라는 말이 있잖아요. 기준이 되는 금리를 정한다는 거예요. 한국은행이. 삼겹살이 15,000원에서 2만 원이 됐고 계란이 7,000원에서 만 원이 됐습니다. 라면 한 묶음, 금이 아니고 음인데 묶음, 음. 예. 가격도 얼마야? 4,000원이었나 보죠? Giáo dục phải sự 4,000원에서 5,500원이 됐죠. 예. 물가가 작년보다 빠르게 오르고 있었습니다. 라면 한 묶음이 몇 개 들어있어요? 다섯 5개? 개. 예. 5개 들어있는 것도 cái 있고, 4개 들어있는 네 것도 개도 있고, 있어요. 네 예. 개부터 다섯 개예요. 다섯 개는 맞아요. 할인 이벤트 뭐 이렇게 주가. 원래 예, 네 맞아요. 개예요. 라면 자주 샀나 봐요. 음. 베트남에서도 그렇게 파나요? 아, 아니, 들어요. 베트남은 한 개이냐, 안 한 10개이냐, 안 한 30개. 네, 한 달 맛으로. 먹을 수 있도록 팔아요. 매일 먹거라. 그, 실제 그 라면을 5개 이렇게 묶음으로, 어, 또 옛날에는, 지금은 안 팔지만 옛날에는 어, 훨씬 더 포장을 조금만 하게 이렇게 많이 파는 경우가 있었어요. 그렇게 하면 훨씬 값이 쌌어요. 그래서 우리 가난한 사람들은 하나씩 사지 않고 5개 들어있는 거, 그런 걸 많이 사고 했었어요. 더 싸니까. 예. 왜 이렇게 물가가 오를까요? 팬데믹 여파로 공장과 물류가 멈추면서 물건을 만들고 나르는 일이 어려워졌기 때문입니다. 그런데 사람들은 돈을 쓰기 시작했습니다. 팬데믹이 진정되면서 그동안 억눌렸던 소비가 한꺼번에 터져 나왔죠. 자, 여기는 삼겹살이 뭐 오르고 계란도 오르고 라면 다 이런 것들은 우리가 먹고 사는 거기 때문에 아주 아주 중요한 것들이죠. 어, 무슨 어, 헬스장 한 달 비용이 올라간다 이런 거하고 차원이 달라요. 이런 건 누구나 먹고 살아야 되기 때문에 아주 아주 중요한 물건들이죠. Thank you. 생필품이라는 말도 써요. 생필품. 생필품 들어봤어요? 어, 써보세요. 생, 어떤 거예요? 생필품. 생활에, 예, 좋아요. 생활에 반드시 있어야 되는 물건이에요. 살아갈 때 필수. 필수적으로 필요한 물건을 생필품이라고 해요. 아까 말했듯이 뭐 헬스장 가고, 뭐 어디 여행 가고 이런 건 생필품이 아니잖아요. 먹고 사는데 반드시 필요한 걸 생필품이라고 해요.
이건 자꾸 올라가면 사람들이 다 힘들어해요. 여기 지금 삼겹살, 계란, 라면 이런 건 전부 다 생필품이에요. 자, 그다음에 예. 팬데믹 여파. 여파할 때 파는 파도예요. 파도. 원래는 여는 나머지예요. 자, 파도가 한번 불고 나서 그 계속 영향을 미쳐요. Thầy giải thích là pa là pato là 파도. làn sóng, còn gió là nằm lên gọt, 아, tức là những 팬데믹, cái còn lại khi mà sóng đánh những cái còn lại ấy. Còn pandemic là làn sóng, không, là đại dịch, tức là sau đại dịch thì còn lại những cái gì ấy. 네, 설명했습니다. 우리 코로나일 때 팬데믹은 전 세계가 감염이 됐었잖아요. 그걸 팬데믹이라고 하죠. 그게 끝났어요. 끝났으면 모든 게 끝나야 되는데 그렇지 않고 그 결과, 그 영향, 이런 게 여파라고 쓸 수 있어요. 후폭풍이란 말도 쓰는데 결과, 부작용, 뭐 다 비슷한 말이에요. 여파로 공장도 멈추고 물류가 멈췄다. 물류란 말 기억하겠어요? 물건이 흐른다. 누가 만들고 여기서 공장에서 차에다 싣고 상점으로 가고 상점에서 사람들이 사고 이렇게 물건이 흘러가는 것. 이걸 물류라고 해요. 류는 흐르다라는 뜻이에요. 유행할 때 유. 물류가 멈추면 물건을 만들고 나르는 일이 멈추는 거니까 다 힘들어요. 그런데 이제는 팬데믹이 끝났고 해서 사람들이 돈을 쓰기 시작했다는 거죠. 팬데믹이 진정되다, 가라앉다. 진정은 한자어예요. 가라앉다. 이제 그동안 억눌렸던 억은 강제로란 뜻이 있어요. 억, 눌리다. 누가 이건 누르다고 내가 당하는 입장에서는 누가 나를 누르면 나는 눌리는 거예요. 다시 내가 스스로 이렇게 힘을 주는 건 누르다. 내가 밑에 있었어요. 누가 나를 막 눌렀어요. 그럼 나는 눌리다. 억은 강제예요. 강제로 전부 다 이렇게 내가 밑에 깔려서 힘들었어요. 소비를 할 수가 없었어요. 밖에 나가기도 힘들고 물건도 없고. 그랬는데 이제 팬데믹이 진정되면서 이제 한꺼번에 소비가 터져 나왔어요. 그러니까 많은 사람들이 물건을 사려고 나오고 물건이 귀하고 그래서 물건값이 올라가고 이렇게 됐다는 거죠. 네. 여기, cái chỗ 저, 다, 여기 누가 설명 좀 해주세요. 네, 제가 설명할게요. Chỗ này ấy, người ta giải thích là tại sao cái giá cả hàng hóa nó lại tăng, là bởi vì sau cái đại dịch ấy, mình tưởng tượng, các anh chị tưởng tượng là sau cái đại dịch của Covid-19 chẳng hạn thế, thì tất cả những cái nhà máy hoặc là cái nơi luân chuyển hàng hóa ấy, bị dừng lại thì những cái hàng hóa làm làm ra cái hàng hóa đó, hoặc là những cái việc ấy thì sẽ trở nên khó khăn hơn, đúng không ạ? Và vì vậy những cái người này bắt đầu tiêu lên tiền. sau cái đại dịch Sau cái đại dịch thì nó được trở nên lắng xuống ấy, trầm lắng xuống, thì trong cái khoảng thời gian đó bị kìm nén không được tiêu tiền ấy,
không được tiêu dùng ấy, thì bây giờ kết thúc rồi sau nó bắt đầu bùng nổ ra, tức là mình sẽ tiêu thoải mái hơn, thế nên là kinh tế càng ngày dần dần bị phát triển lên ấy, được phát triển lên ấy. Em giải thích đoạn này như vậy, có chị nào có giải thích thì có thể cho ý kiến thêm ạ. 없으면 저 쓰면 다 했습니다. 괜찮아. 지금 8시 됐어. 공부해. 네? 어? 벌써? 엄마, 벌써 오늘 8시야. 지금 반도 아니야. 엄마, 오늘 우리 여기까지, 지금 8시 예, 예. 됐으니까, 네. 그럽시다. 그래서 저 메모했거든요. 밑에 다음 주 할 수 있도록. 오늘, hôm nay cảm ơn Ái nhiều nha. Dạ, Rồi. cảm ơn Học xong rồi đấy à các cô chị? giáo. Ừ. 선생님 감사합니다. À, em 예, em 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 memo ở phía dưới rồi luôn á chị. Lần sau mình làm xong cái mình để ở phía dưới cho nó có cái ngày của tuần sau ấy, như vậy nè. Cái mình sau mình cái chị thấy cái số 12 chị bấm vô đi. Lần sau chị bấm vô cái chỗ đó đấy. Bấm vô cái ngày số 9 cho em ơi. Bấm vô ngày số 9 ấy. Cái ngày không, cái trên ờ, nó đang đó. Lần sau chị chỉ bấm vô ngày đó là chị đến ngay trong cái vị trí dịch luôn á, không cần phải kéo xuống ấy. Đi 이거, nhanh này. Ok, kỳ sau là bấm số 11 lại ra đúng không? Không, 18 chứ chị, 11 bữa nay dịch rồi. 18. Cái lại kéo Để xuống. em đổi lại cái ngày nha. Cái đó nó không phải là cái ngày, nó phải là cái tên này. Cái bài này để em đổi lên cái tên cái bài này cho Rồi, mình cảm dễ ơn Nguyện nha. nhiều nha. Nguyện Em làm thấy để em ngày cũng dễ nhớ mà. chỉnh chu á. Hả? Em thấy để ngày cũng dễ dễ phân biệt. Ở trong đó là ngày ở dưới chị không có biết vô cái nó không phải là ngày á. Mình đang dịch bài này nè. Không không không, kỳ sau, 이거, tuần sau đâu có tiết của thầy. Không, ý nó là bởi vì mình đừng có để cái từ cái ngày, mình đổi lên cái tên cái đề mục cho nó dễ hiểu ấy. Đúng rồi. Em đổi lên cái đề mục đi cho nó dễ hiểu. Anh Vì này ngày 9 nó đã qua lâu rồi mà. Rồi, cảm ơn cả nhà mình rất nhiều nha. 선생님 선생님도 오늘 너무 감사합니다. 감사했습니다. 예, 감사합니다. 우리가 격주로 2주에 한 번씩 하니까 18일 아니고 25일이겠네요. 25. Toán lịch Isipoin này này. tasip. 이렇게 em chỉnh lại thành ngày 25 nha. Isipoin tasip 하겠습니다. đúng rồi. 예, 네, 감사합니다. 안녕히 또 계세요. 감사합니다. 주말 잘 보내세요. Cảm ơn các chị. 예. Chị Cảm ơn Tú